Hi, xin chào các bạn nha. Hôm nay thì Mai làm cái video này là Mai muốn chia sẻ đến các bạn là thật ra sống ở Mỹ là có quá sung sướng hay không, và thu nhập và việc làm cho những cô chú bác anh chị em nào mà lớn tuổi, người Việt Nam mới qua Mỹ. Thì cái vấn đề thứ hai mà Mai nên chia sẻ trước đó là cái thu nhập ha. Thì theo như cái kinh nghiệm của mình đó, thì những người mà sắp qua Mỹ mà lớn tuổi đó, hoặc là mới qua mà đang phân vân không biết làm cái công ăn chuyện làm gì á, thì Mai có một số ý kiến đưa ra là nên làm công việc như chăm sóc người già, người bệnh đó. Thì các cô, các chú, các bác, các anh chị đó sẽ có bảo hiểm y tế nè, rồi có tiền, được sống một cuộc sống không phải cuộc sống rất là thoải mái, không phải là quá giàu có. Nhưng mà các bạn nghĩ đi, một tháng mà những người này được 2.500 hay 2.000, mà để Mai tính cho mọi người biết tại sao mấy người này là sướng, là thoải mái là sao. Là tiền ăn á, là cho Mai cho xài maximum luôn, tiền sắm quần áo, tiền ăn này nọ cũng là, nếu mà xài sang ơi là sang á, thì 800 đi ha. Rồi ngoài ra bảo hiểm y tế là mình không tính tới nè, là chính phủ cho miễn phí hoàn toàn luôn. Rồi có cái food stamp á, là cái tiền thực phẩm á, là hàng tháng xài 100 mấy nè. Là các bạn thử đi, các bạn trừ ra 2.500 mà các bạn trừ ra 900, trừ ra 800 thì cái kia 2.500 cộng cho 100 mấy, mình cho 150 đi ha, là 2.650 đi, mà xài 800 các bạn còn dư 1.700 lận. Thì các bạn tha hồ mà gửi về Việt Nam nè, rồi cho con cho cháu nè ha. Mà những cái chuyện này họ không có chia sẻ. Họ thậm chí có những người họ nhận tiền mặt, họ không có chịu mình chia sẻ cái giờ đâu. Hoặc là nếu mà chia sẻ cái giờ thì họ biết là bình quân một đầu người là cỡ 1.200, thì họ sẽ không phải nộp thuế nha mọi người. Thì các bạn thấy không, sống ở Mỹ có quá sung sướng hay không ha. Thì ban nãy ha, thì Mai có nói là còn dư 1.700, thì Mai quên nữa. Rồi còn tiền xe phòng á, thì họ độc thân không có con nhỏ đó các bạn, thì họ thuê giá nhà chỉ có 350 thôi. Ở ghép như thế nào đó 400, thì cho là 400 đi ha. Thường là mấy cô mấy chú bác này rất là tiết kiệm. Thì cũng đúng thôi, sống một mình thì đâu có sống chi mà nhà cửa mà cho mắc. Thì họ sẽ share cái phòng, hoặc là kiếm bạn ở chung phòng á, thì có 400 thôi. Thì 1.700 trừ cho 400 đi nha, mình cho đó là sang á nha, thì vẫn còn là 1.300. Trời ơi, 1.300 đó tha hồ mà gửi về Việt Nam các bạn, hoặc là cho con cho cháu gì đó. Thì đúng rồi, người Việt Nam mình có cái văn hóa là rất là đùm bọc với nhau, thì hay giúp đỡ bà con, thậm chí những người xa lạ nữa. Thì cái đó là một nét văn hóa tốt của người Việt Nam mình thôi. Thì người Việt Nam qua vụ dịch vừa rồi, mọi người cũng thấy người Sài Gòn rất là đùm bọc, rất lẫn nhau, lá lành đùm lá rách, lá rách đùm lá nát. Thì các bạn thấy rõ ràng đó là cái tình người của người Việt Nam mình. Thì mình lúc nào cũng tự hào về cái tình cảm, cái tình nghĩa của người Việt Nam mình ha. Thì cái đó không phải là cái xấu. Thì mình mới nói là tại sao sống ở Mỹ sung sướng là vậy đó. Thì mình chỉ chia sẻ những gì mình biết, và thực tiễn trước mắt là mình đã được mấy cô chú bác đó chia sẻ với mình, và mình đã tận mắt xe cái tiền chăm sóc con mình cho những người đó, cho nên mình ít nhiều gì mình cũng hiểu, và mình chia sẻ với các bạn là những gì rất là chân thật.
Thì có một lần á, cái cô đó cổ giữ con cho mình đó, cổ mới than trời ơi sống ở Mỹ chán quá, không có nhà có cửa. Thì mình mới nói thì em cũng đi thuê nhà thôi, em ở Mỹ 10 năm nhưng mà nhà này đâu phải nhà của em cũng thuê của chính phủ thôi. Thì chị mới nói là dù gì đi nữa nhà này cũng của riêng em. Cái mình mới nói mai mốt chị có quốc tịch rồi chị cũng nộp đơn chị xin ở nhà người già dành cho thu nhập thấp, vậy người ta gọi là housing đó các bạn. Thì con của em có quốc tịch rồi, em là mẹ nó, em chăm sóc nó, thì khi mà em nộp đơn xin là tất nhiên phải được thôi, chứ không cần con bệnh con đau gì hết. Ở đây cha mẹ hay là những cặp nào mà có con dưới 18 tuổi đó các bạn, mà thu nhập thấp thì đều nộp đơn xin được hết, chứ không cần phải có con bệnh con đau mới được xin nhà thu nhập thấp nha các bạn. Thì khi mà cô ta nghe được những lời mình nói đó, thì cô ta mới nói thì sướng thiệt, ở đây thì đủ thứ tiền. Thì mai mới nói như chị thấy đó, dịch cúm Tàu nó xảy ra như vậy đó, chính phủ cho mình biết bao nhiêu tiền, chưa kể những trường hợp mà mấy cô mấy chú mấy bác á, làm lãnh tiền mặt nhưng mà ăn thất nghiệp đó các bạn, có nghĩa là khai man đó, khai man, khai dạ, khai xạo quá, có nghĩa là nhưng mà nó hợp lý hợp lệ, không phạm pháp, thì người nào làm được thì làm thôi. Thì người Việt mình rất là giỏi trong cái vấn đề mà gian lận, làm tiền mặt mà nhận thất nghiệp đó. Thì người nào làm được người đó ăn thôi. Cái chuyện đó là mình không có đụng chạm vô, thì mình chỉ chia sẻ là thu nhập, cuộc sống của những người Việt mới qua Mỹ nên làm gì, rồi sống ở Mỹ có quá sung sướng hay không. Thì sau khi nghe những lời mà Mai chia sẻ thì mọi người sẽ hình dung được sống ở Mỹ là thiên đường hay địa ngục ha. Rồi cái gì quên mất tiêu rồi ta. Rồi vì sao mà những người lớn tuổi đó, họ lúc đầu họ làm công việc nhà hàng rồi họ nghỉ, họ chuyển qua công việc chăm sóc người già người bệnh là vì sao? Một số người họ không chịu nổi cái áp lực mà công việc ở nhà hàng như rửa chén rất là nhiều các bạn, nhất là những nhà hàng Việt Nam á. Ai đã từng làm cho những nhà hàng Việt Nam biết là cái tần suất công việc nó như thế nào, và họ đau gối mỏi lưng, thậm chí có người rất là mệt mỏi và không thể nào mà tiếp tục với công việc làm ở nhà hàng như các bạn trẻ được. Thì cái công việc mà chăm sóc người già người bệnh, hay là chăm sóc những baby, hay là coi những đứa nhỏ mà ở nhà cho những người họ đi làm, trong thời gian những đứa bé đó chưa đến trường, thì đa số là Mai thấy rất là ok. Cái video đến đây cũng đã dài rồi đó các bạn. Mai xin tạm dừng ở đây nha. Nếu mà các bạn nào mà thích thì like, chia sẻ và nhớ là bình luận phía dưới cái video của mình. Nếu như các bạn có những ý kiến trái chiều hay là những cái gì hay á, các bạn chia sẻ với Mai. Thì hẹn gặp lại các bạn trong những cái clip tiếp theo. Bye bye các bạn nha.